Các bạn là một dân chơi hệ chiến thì chúng ta hoàn toàn có thể tham gia hoạt động đó chính là bang chiến. Đấy. Ở đây thì có rất là nhiều bang. Trong một server chúng ta sẽ kiểu tranh đoạt điểm nhau các bạn ơi. Mỗi một cứ điểm thì sẽ có những cái thủ vệ. Chúng ta vứt đội hình vào để múc nhau. Nếu như mà bang của bạn mà giành được thật là nhiều điểm thì chúng ta sẽ có rất là nhiều phần quà. Tất nhiên là các bạn cũng phải tích cực tham gia cơ. Và cũng phải lựa chọn một cái bang mà đồng đội của các bạn cũng phải máu chiến. Đấy, bang nằm trong top server thì các bạn chơi hoạt động này nó mới dễ dàng được. Bởi vì chúng ta có một câu là không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội. Ối rồi đúng không? Hơi non. Đăng nhập nhận free hơn 3.000 lượt quay, cam kết trả hơn 100 tướng SSR. Tải ngay tại App Store và Google Play với từ khóa Liên minh Stickman.